Xin chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện rất là nổi tiếng. Đó là câu chuyện tấm cám. Mời các bé lắng nghe nhé. Ngày xưa, có Tấm và Cám là hai chị em cùng cha khác mẹ. Hai chị em gần bằng tuổi nhau. Tấm là con của vợ cả, còn Cám là con của vợ lẽ. Mẹ Tấm đã chết từ hồi Tấm còn bé xíu. Sau đó mấy năm thì cha Tấm cũng mất. Tấm ở với dì ghẻ và đó là người rất là cay nghiệt. Ngày qua ngày, Tấm phải làm lụng luôn canh, hết chăn trâu, gánh nước, đến hái khoai, vớt bèo. Đêm còn lại xây lúa giã gạo mà không hết việc. Còn trong khi đó thì Cám được mẹ nuông chiều, được ăn trắng mặc trơn, suốt ngày quanh quẩn ở nhà, không phải làm việc nặng. Một hôm người dì ghẻ đưa cho hai chị em mỗi người một cái giỏ, bảo ra đồng bắt con tôm, con tép. Mụ ta hứa hẹn, hễ đứa nào bắt được đầy giỏ thì thưởng cho một cái yếm đỏ. Ra đồng, Tấm nhờ mò cua bắt ốc đã quen, nên chỉ một buổi là được đầy giỏ, vừa cá vừa tép. Còn riêng về Cám thì đủng đỉnh dạo hết ruộng nọ sang ruộng kia, mãi đến chiều vẫn không được gì. Thấy Tấm bắt được một giỏ đầy, Cám mới bảo chị: "Chị Tấm ơi, chị Tấm, đầu chị lắm, chị hợp cho sâu, kẻo về mẹ mắng." Tin là thật, Tấm bèn xuống ao lội ra chỗ sâu tắm rửa. Còn Cám thừa dịp trút hết tép của Tấm vào giỏ của mình, rồi ba chân bốn cẳng chạy về trước. Lúc Tấm bước lên chỉ còn giỏ không, bèn ngồi xuống khóc bưng mặt, khóc hu hu. Lúc bấy giờ Bụt đang ngồi trên tòa sen, bỗng nghe tiếng khóc của Tấm, liền hiện xuống hỏi: "Con làm sao lại khóc?" Tấm kể lể sự tình cho Bụt nghe. Bụt mới bảo rằng: "Thôi, con hãy nín đi, con thử nhìn vào giỏ xem còn có gì nữa không." Tấm nhìn vào giỏ rồi nói: "Chỉ còn một con cá bống à. Con đem con cá bống ấy về thả xuống giếng mà nuôi. Mỗi bữa đáng ăn 3 bát thì có ăn 2 bát. Còn một đêm thả xuống cho bống. Mỗi lần con ăn nhớ gọi như thế này: bống bống ban ban, lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta, chớ ăn cơm hẩm cháo hoa nhà người. Không gọi đúng như thế thì nó không lên, con nhớ lấy." Nói xong Bụt biến mất. Tấm theo lời Bụt thả bống xuống giếng. Rồi từ hôm ấy trở đi, cứ mỗi bữa ăn, Tấm đều dành cơm giấu đưa ra cho bống. Mỗi lần nghe Tấm gọi, bống lại ngoi lên mặt nước đớp những hạt cơm của Tấm ném xuống. Người và cá ngày một quen nhau, và bống ngày càng lớn lên trông thấy. Thấy Tấm sau mỗi bữa ăn thường mang cơm ra giếng, mụ dì ghẻ sinh nghi, bèn bảo Cám đi rình. Cám nấp trong bụi cây bên bờ giếng nghe Tấm gọi bống, bèn nhẩm lấy cho thuộc, rồi về kể lại cho mẹ nghe. Tối hôm ấy, dì ghẻ bảo Tấm sáng mai dậy sớm chăn trâu và dặn: "Con ơi con, làng đã bắt đầu cấm đồng rồi đấy. Mai con đi chăn trâu, phải chăn đồng xa, chớ chăn đồng nhà, làng bắt mất trâu." Tấm vâng lời. Sáng hôm sau đưa trâu đi ăn thật xa. Ở nhà, mẹ con Cám mang bát cơm ra giếng, cũng gọi bống lên ăn y như Tấm gọi. Nghe lời gọi, bống ngoi lên mặt nước. Mẹ Cám đã chực sẵn, bắt lấy bống đem về nhà làm thịt. Đến chiều, Tấm dắt trâu về. Sau khi ăn xong, Tấm lại mang bát cơm ra để dành, mang ra giếng. Tấm gọi nhưng chẳng thấy bóng ngoi lên như mọi khi. Tấm gọi mãi, cuối cùng chỉ thấy cục máu nổi lên trên mặt nước. Biết là có sự chẳng lành cho bóng. Tấm òa lên khóc. Bụt lại hiện lên và hỏi: "Con làm sao lại khóc?" Tấm kể sự tình cho Bụt nghe. Bụt bảo: "Con bóng của con, người ta đã ăn thịt mất rồi. Thôi con hãy nín đi, rồi về nhặt xương nó, kiếm 4 cái lọ bỏ vào,
đem chôn xuống dưới 4 chân giường con nằm. Tấm trở về nghe lời Bụt đi tìm xương bóng, nhưng tìm mãi các xó vườn, góc sân mà không thấy đâu cả. Một con gà thấy thế mới bảo Tấm rằng: cục ta, cho ta nắm thóc, ta bới xương cho. Tấm bóc nắm thóc, ném cho gà. Gà chạy vào bếp bới một lúc thì thấy xương ngay. Tấm bèn nhặt lấy bỏ vào lọ và đem chôn dưới chân giường như lời Bụt dặn. Ít lâu sau, nhà vua mở hội trong mấy đêm ngày. Già trẻ, gái trai các làng đều nô nức đi xem. Trên các nẻo đường, quần áo mớ 3 mớ 7 dập dìu, tuôn về kinh như nước chảy. Hai mẹ con Cám cũng sắm sửa quần áo đẹp để đi trảy hội. Thấy Tấm cũng muốn đi, mụ dì ghẻ nguyết dài. Sau đó, mụ lấy một đấu gạo trộn lẫn với một đấu thóc, bảo Tấm: con hãy nhặt xong cho dì chỗ gạo này, rồi có đi đâu hãy đi. Đừng có bỏ dở, về không có gì để thổi cơm là dì đánh đó. Nói đoạn, hai mẹ con quần áo xúng xính lên đường. Tấm ngồi nhặt một lúc, thấy sốt ruột, nghĩ rằng không biết bao giờ mới nhặt xong, bèn ngồi khóc một mình. Giữa lúc ấy Bụt hiện lên hỏi: con làm sao lại khóc? Tấm chỉ vào cái thúng, thưa: vì con bắt phải nhặt thóc ra thóc, gạo ra gạo, rồi mới được đi xem hội. Lúc nhặt xong thì hội đã tan rồi còn gì mà xem. Bụt bảo: con đừng khóc nữa, con mang cái thúng rặt ra giữa sân, để ta sai chim sẻ xuống nhặt giúp. Nhưng ngộ nhỡ chim sẻ ăn mất, thì khi về con vẫn cứ bị đòn. Con cứ bảo chúng nó thế này: rặt xuống nhặt cho tao, ăn mất hạt nào thì tao đánh chết, thì chúng nó sẽ không ăn của con đâu. Tự nhiên ở trên không có một đàn chim sẻ đáp xuống sân nhặt thóc ra một đằng, gạo ra một nẻo. Chúng nó lăn xăng ríu rít, chỉ trong một lát đã làm xong, không suy xuyển một hạt. Nhưng khi chim sẻ bay đi rồi, Tấm lại khóc nức nở. Bụt lại bảo: con làm sao lại khóc? Con rách rưới quá, người ta không cho con vào xem hội. Con hãy đào những cái lọ xương bóng đã chôn ngày trước lên, thì sẽ có đủ thứ cho con chảy hội. Tấm vâng lời, đi đào các lọ lên. Đào lọ thứ nhất lấy ra được một cái áo mớ 3, một cái áo xuống lụa, một cái yếm lụa điều và một cái khăn nhiễu. Đào lọ thứ hai lấy ra được một đôi giày thêu. Còn lọ thứ 3 thì thấy được một con ngựa bé tí, nhưng vừa đặt con ngựa xuống đất, bỗng chốc nó đã hí vang lên và biến thành ngựa thật. Đào đến lọ cuối cùng thì lấy ra được một bộ yên cương xinh xắn. Tấm mừng quá, vội tắm rửa rồi thắng bộ vào. Đoạn cưỡi lên ngựa mà đi. Ngựa phóng một chốc đã đến kinh đô. Nhưng khi phóng qua một chỗ lọi, Tấm đánh rơi một chiếc giày xuống nước không kịp nhặt. Khi ngựa dừng lại ở đám hội, Tấm lấy khăn gói chiếc giày còn lại, rồi chen vào biển người. Giữa lúc ấy, đoàn xa giá từ tiến vào đến chỗ lọi. Hai con voi ngự dẫn đầu đoàn đến đấy, tự nhiên cắm ngà xuống đất, kêu rống lên, không chịu đi. Vua sai quân lính xuống nước tìm thử xem. Họ nhặt ngay được một chiếc giày thêu của Tấm lúc nãy đánh rơi xuống đó. Vua ngắm nghía chiếc giày không chén mắt, bụng bảo dạ: chà, một chiếc giày thật xinh, người đi giày này hẳn phải là trang tuyệt tác. Lập tức vua hạ lệnh cho rao mời tất cả đám đàn bà con gái xem hội ươm thử. Hễ ai đi vừa chiếc giày thì vua sẽ lấy làm vợ. Đám hội lại càng náo nhiệt vì các bà, các cô chen nhau đến thử giày. Cô nào cô nấy lần lượt kéo vào ngôi lầu giữa bãi cỏ rộng để ướm một tí cầu may, nhưng chẳng có một chiếc chân nào đi vừa cả. Mẹ con Cám cũng ở trong số đó. Khi Cám và dì ghẻ bước ra khỏi lầu thì gặp Tấm. Cám mới mách mẹ: mẹ ơi, ai như chị Tấm cũng đi thử giày đấy. Mụ dì ghẻ biểu môi: con nỡm, chuông khánh còn chẳng ăn ai nữa là mảnh chỉnh vứt ngoài bờ tre.
Nhưng khi Tấm đặt chân vào giày thì vừa như in. Nàng mở khăn lấy luôn chiếc thứ hai đi vào. Hai chiếc giày giống nhau như đúc. Bọn lính hầu hò reo vui mừng. Lập tức vua sai đàn tỳ nữ rước nàng vào cung. Tấm bước lên kiệu trước con mắt ngạc nhiên và hằng học của mẹ con Cám. Tuy sống sung sướng trong hoàng cung, Tấm vẫn không quên ngày dỗ cha. Nàng xin phép vua trở về nhà để soạn cỗ cúng giúp dì. Mẹ con Cám thấy Tấm sung sướng thì ghen ghét để bụng. Nay thấy Tấm về, lòng ghen ghét lại bùng đốt lên. Nghĩ ra được một mưu dì ghẻ mới bảo Tấm: trước đây con quen trèo cao, con hãy trèo lên xé lấy một buồng cao để cúng bố. Tấm vâng lời, trèo lên cây cao. Lúc lên đến sát buồng thì ở dưới mụ dì ghẻ cầm dao đặt gốc. Thấy cây rung chuyển, Tấm hỏi: dì làm gì dưới gốc thế? Gốc cao nó lắm kiến, dì đuổi kiến cho nó khỏi lên đốt con đó mà. Nhưng Tấm chưa kịp xé cao thì cây cao đã đổ. Tấm ngã lộn cổ xuống ao chết. Mụ dì ghẻ vội vàng lột áo quần của Tấm cho con mình mặc, để vào cung nói dối với vua rằng Tấm không may bị rơi xuống ao chết đuối, nay đưa em vào để thế trị. Vua nghe nói trong bụng không vui, nhưng vẫn không nói gì cả. Lại nói chuyện, Tấm chết hóa thành chim vàng anh, chim bay một mạch về kinh đến Vờ Ngự. Thấy Cám đang giặt áo cho vua ở giếng, vàng anh dừng lại trên cành cây, bảo nó: phơi áo chồng tao, phơi lao phơi xào, chớ phơi bờ rào rách áo chồng tao. Rồi chim vàng anh bay thẳng vào cung, rồi đậu ở cửa sổ, hót lên rất vui tai. Vua đi đâu, chim bay đến đó. Vua đang nhớ Tấm không nguôi, thấy chim quyến luyến theo mình, vua bảo: vàng ảnh vàng anh, có phải vợ anh chui vào tay áo? Chim vàng anh bay lại đậu vào tay vua, rồi rút vào tay háu. Vua yêu quý vàng anh quên cả ăn, cả ngủ. Vua sai làm một cái lồng bằng vàng cho chim ở. Từ đó, ngày đêm vua chỉ mải mê với chim, không tưởng đến Cám. Cám vội về mách mẹ. Mẹ nó bảo cứ bắt chim làm thịt ăn, rồi kiếm điều nói dối vua. Khi trở lại cung vua, nhưng lúc vua đi vắng, Cám bắt chim làm thịt nấu ăn, rồi vứt lông chim ở ngoài vườn. Thấy mất vàng anh, vua hỏi, thì Cám mới đáp rằng: thiếp có mang, thèm ăn thịt chim, nên trộm phép bệ hạ để giết thịt ăn rồi. Vua không nói gì cả. Lông chim vàng anh chôn ở vườn hóa ra 2 cây xoan đào. Khi vua đi chơi vườn Ngự, cành lá của chúng xà xuống che kín thành bóng như 2 cái lồng. Vua thấy cây đẹp rợp bóng, sai lính hầu mắc vọng vào 2 cây, rồi nằm chơi hóng mát. Khi vua đi khỏi thì cành cây lại vươn thẳng trở lại. Từ đó, không ngày nào vua không ra nằm hóng mát ở 2 cây xoan đào. Cám biết chuyện ấy lại về nhà mách mẹ. Mẹ nó bảo rằng cứ sai thợ chặt cây làm khung cưỡi, rồi kiếm điều nói dối vua. Đến khi về đến cung, nhưng một hôm gió bão, Cám sai thợ chặt cây xoan đào lấy gỗ đóng khung cưỡi. Thấy cây bị chặt, vua hỏi thì Cám mới đáp rằng: cây bị đổ vì bão, thiếp sai thợ chặt làm khung cưỡi để dệt áo cho bệ hạ. Nhưng khi khung cưỡi đóng xong, Cám ngồi vào dệt lúc nào cũng nghe thấy tiếng khung cưỡi rủa mình: có ca có két, lấy tranh chồng chị khoét mắt ra. Thấy vậy, Cám mới sợ hãi, vội vàng về nhà mách mẹ. Mẹ nó bảo đốt quách khung cưỡi đi, rồi đem cho đi đổ cho rõ xa, để được yên tâm. Về đến cung, Cám làm như lời mẹ nói. Nó đem tro đã đốt đi, đổ ở lề đường cách xa hoàng cung. Đống tro bên đường lại mọc lên một cây thị cao lớn, cành lá xum xuê. Đến mùa có quả, cây thị chỉ đậu được có 1 quả, nhưng mùi thơm ngát tỏa ra khắp nơi. Một bà lão hàng nước gần đó có một hôm đi qua dưới gốc, ngửi thấy mùi thơm, ngẩng đầu lên thấy quả thị trên cành cao, bèn giơ bị ra và nói lẩm bẩm:
Thị ơi thị à, rụng vào bị bà để bà ngửi chứ bà không ăn. Bà lão vừa dứt lời thì quả thị rụng ngay xuống đúng vào bị. Bà lão nâng niu đem về nhà cất trong buồng, thỉnh thoảng lại vào ngắm nghía và ngửi mùi thơm. Ngày nào bà lão cũng đi chợ vắng. Từ trong quả thị chui ra một cô gái thân hình bé nhỏ như ngón tay, nhưng chỉ trong chớp mắt đã biến thành Tắm. Tắm vừa bước ra đã cầm lấy chổi quét dọn nhà cửa sạch sẽ, rồi đi vo gạo, thổi cơm, hái rau ở vườn, nấu canh giúp bà hàng nước. Đoạn Tắm lại thu mình bé nhỏ như cũ, rồi chui vào quả thị. Lần nào đi chợ về, bà lão cũng thấy nhà cửa ngăn nắp, cơm ngon canh ngọt đã sẵn sàng, thì thấy làm lạ. Một hôm, bà hàng nước giả vờ đi chợ, đến nửa đường lại lén trở về, rình ở bụi cây sau nhà. Trong khi đó, Tắm từ quả thị chui ra rồi cũng làm việc như mọi lần. Bà lão rón rén lại nhìn qua khe cửa. Khi thấy cô gái xinh đẹp vì bà mừng quá, bất thình lình xô cửa vào ôm choàng lấy Tắm, đoạn xé vụn vỏ thị. Từ đó Tắm ở với bà hàng nước, hai người thương nhau như hai mẹ con. Hàng ngày Tắm giúp bà lão làm các việc thổi cơm, nấu nước, gói bánh, thêm trầu để cho bà bán hàng. Một hôm, vua đi chơi ra khỏi hoàng cung, thấy có quán nước bên đường sạch sẽ, bèn ghé vào. Bà lão mang trầu nước dâng lên vua. Thấy trầu thêm cánh phượng, vua sực nhớ trầu vợ mình thêm ngày trước cũng y như vậy, liền phán hỏi: "Trầu này là ai thêm?" "Trầu này là con gái lão thêm." Bà lão mới đáp: "Con gái của bà đâu? Gọi ra đây cho ta xem mặt nào." Bà lão gọi Tắm ra. Tắm vừa xuất hiện, vua nhận ra ngay vợ mình ngày trước, có phần trẻ đẹp hơn xưa. Vua mừng quá, bảo bà lão hàng nước kể lại sự tình, rồi truyền cho quân hầu đưa kiệu rước Tắm về cung. Cám thấy Tắm trở về và được vua yêu thương như xưa thì nó không khỏi sợ hãi. Một hôm, Cám mới hỏi chị: "Chị Tắm ơi chị Tắm, chị làm thế nào mà đẹp thế?" Tắm không đáp, chỉ hỏi lại: "Thế em có muốn đẹp không? Để chị giúp cho." Cám bằng lòng ngay. Tắm sai quân hầu đào một cái hố sâu và đun một nồi nước sôi. Tắm bảo Cám xuống hố, rồi sai quân hầu dội nước sôi vào hố. Cám chết, Tắm sai đem xác làm mắm bỏ vào chỉnh, gửi cho mụ dì ghẻ, nói là quà của con gái mụ gửi biếu. Mẹ Cám tưởng thật, lấy mắm ra ăn, bữa nào cũng nức nở khen ngon. Một con quạ ở đâu bay đến đậu trên nóc nhà kêu rằng: "Ngon ngỏ ngon ngon, mẹ ăn thịt con, có còn xin miếng." Mẹ Cám giận lắm, chửi mắng ầm ĩ rồi vác xào đuổi quạ. Nhưng đến ngày ăn gần hết, dòm vào chỉnh, mụ thấy đầu lâu của con thì kinh hoàng lăn đùng ra chết. Và câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Chúc các bé vui vẻ và ngủ ngoan nhé.